Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với chương trình chứng khoán Công ngàn của công ty cổ phần chứng khoán Taichi. Hôm nay thì chúng ta sẽ gặp lại anh Việt Anh. Anh Việt Anh thì ngoài những mã thuộc ngành ngân hàng, anh cũng rất tường tận những mã liên quan đến ngành tài chính, chứng khoán. Và hôm nay thì anh Việt Anh sẽ mang đến cho chúng ta một mã cổ phiếu có lẽ là dạo này cũng khá là hot ở trên sàn, đó chính là mã SSI của công ty chứng khoán SSI, đúng không ạ? Ngay sau đây thì anh Việt Anh sẽ giới thiệu đến các bạn nhận định và những ý kiến của anh về mã chứng khoán này. Xin mời anh ạ. Vâng, xin chào Trang, xin chào các bạn khán giả. Thì có thể là phần đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu luôn với câu chuyện về quá trình hình thành phát triển của SSI. Ban đầu thì khi mới thành lập thì vốn điều lệ chỉ có 6 tỷ đồng thôi. Đến 2006 được niêm yết trên sàn giao dịch chứng khoán Hà Nội, và sau đấy thì chuyển sang niêm yết trên giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2007. Đồng thời là cũng thành lập công ty quản lý quỹ SSI, và đến năm 2015 thì họ là công ty đầu tiên nâng được cái giới hạn sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài lên 100% vốn điều lệ. Trong 2021 này thì họ đã tăng vốn điều lệ lên 6.500 tỷ đồng, tức là so với cái mức ban đầu từ cái thửa năm 1999 là 6 tỷ thì tăng lên hơn 1.000 lần rồi. Trong tháng 7 năm nay thì SSI cũng đang có đàm phán một cái hạn mức vay tín chấp 100 triệu đô từ Taipei Fubon với cả ngân hàng Union Bank of Đài Loan. Vậy thì có nghĩa là chúng ta thấy là trong cái giai đoạn gần đây 3 năm trở lại đây thì SSI liên tục tăng vốn và cũng liên tục có những cái khoản vay từ nước ngoài với những cái nguồn chi phí vốn khá là rẻ. Vâng ạ, lịch sử 20 năm thành lập thì tôi nghĩ là những ai mà theo dõi thị trường chứng khoán thì đều biết đến nhà lãnh đạo của công ty SSI. Không biết là nhà lãnh đạo này đã dẫn dắt SSI như thế nào và với những chiến lược cụ thể như thế nào thưa anh? Vâng, thì chắc chúng ta cũng đã đều biết qua về ông Nguyễn Duy Hưng. Ông Nguyễn Duy Hưng thì là người sáng lập và là chủ tịch hội đồng quản trị của SSI. Thì ông Hưng là thành lập công ty Pacific này vào năm 91, chuyên tư vấn cho các nhà đầu tư nước ngoài ở Việt Nam. Đến năm 99 thì ông thành lập thêm công ty chứng khoán Sài Gòn. Và sau 20 năm phát triển thì có thể coi là công ty chứng khoán có vốn điều lệ lớn nhất thị trường. Thì đến năm 2020 vừa rồi thì ông bắt đầu rút dần về phía sau để trao vị trí tổng giám đốc lại cho ông Nguyễn Hồng Nam. Về triết lý kinh doanh thì ông Hưng đã chia sẻ là mục tiêu của ông khi thành lập nên SSI là tạo ra một kênh dẫn vốn hiệu quả cho nền kinh tế. Sau nhiều năm thì có vẻ là SSI của ông đã khá là thành công, là một trong những công ty đi đầu trong ngành chứng khoán tại Việt Nam. Chúng ta có thể thấy là các mảng kinh doanh cốt lõi của SSI thì bao gồm 5 mảng chính là dịch vụ chứng khoán, bao gồm những cái dịch vụ giao dịch chứng khoán niêm yết này, chứng khoán phái sinh này, margin và tư vấn đầu tư, nghiệp vụ kinh doanh nguồn vốn, mảng đầu tư tự doanh, tức là họ tự đầu tư về chứng khoán, tạo lập thị trường và phát hành ra những cái chứng quyền. Mảng thứ tư là mảng ngân hàng đầu tư, là tư vấn M&A và phát hành cổ phiếu, trái phiếu. Mảng thứ năm thì là công ty quản lý quỹ SSI, là mảng quản lý danh mục đầu tư. Vâng ạ, như các bạn cũng biết thì công ty chứng khoán thì ngoài việc là tạo cho các bạn môi trường để đầu tư, hay còn gọi là cái dịch vụ môi giới chứng khoán ấy, thì công ty chứng khoán cũng làm rất nhiều mảng khác. Và trong năm 2020, 2021 vừa qua thì cái số lượng mà khách hàng cá nhân mở tài khoản giao dịch chứng khoán mới đã tăng rất là đáng kể. Và các bạn nếu mà theo dõi thị trường thì các bạn sẽ biết được thông tin này. Thì rõ hơn về quy mô thị trường và những cái sự tăng trưởng của thị trường thì xin mời anh Việt Anh sẽ chia sẻ thêm đến các bạn. Thì như chúng ta đã biết đấy, như Trang cũng vừa chia sẻ, thì ngành chứng khoán là một cái ngành mà nó mang tính chu kỳ rất là rõ ràng. Ở đây thì chúng ta có cái thống kê về giá trị giao dịch của thị trường trong những năm qua. Chúng ta thấy là cái giai đoạn trước cái chu kỳ tăng trưởng năm 2007 ấy, thì trung bình một phiên khối lượng giao dịch khoảng 1-2 ngàn tỷ. Nhưng từ cái chu kỳ 2017, 2018 chúng ta thấy khối lượng trung bình tăng lên 4-5 ngàn tỷ. Hiện tại thì khối lượng trung bình của năm nay đã đến 18 ngàn tỷ một phiên, và có rất là nhiều phiên có hơn 20 ngàn tỷ. Có thể thấy là cái quy mô thị trường tăng nhiều, khối lượng giao dịch tăng thì đương nhiên là cái lượng phí thu được của công ty chứng khoán cũng sẽ tăng một mức tỷ lệ tương ứng. Số liệu tiếp theo chúng ta nói đến ở đây là về tỷ lệ margin của thị trường. Theo số liệu của Fingroup thì hiện đang là mức 6,7% trên tổng vốn hóa thị trường, cũng là một cái mức cao nhất trước đến nay. Còn nếu mà chúng ta tính ra số tuyệt đối, chúng ta sẽ thấy là giai đoạn năm 2017 dư nợ ký quỹ chỉ có khoảng tầm 20-30 ngàn tỷ. Hiện nay hết đến quý 2 vừa rồi thì dư nợ margin trung bình đã lên đến 126 ngàn tỷ. Nói cách khác là chúng ta có thể thấy rằng cái dư nợ margin đã tăng rất là nhanh. Tuy cái dư nợ margin tăng nhanh nhưng mà do cái quy mô của thị trường cũng tăng nhanh, thành ra thực ra cái rủi ro nó không đáng lo. Chúng ta có thấy cái hệ số là dư nợ margin trên khối lượng giao dịch trung bình một phiên ấy. Cái giai đoạn này thì dư nợ margin này nó chỉ tương đương với 5 phiên giao dịch trung bình thôi, tức là nó thấp hơn khá là nhiều so với giai đoạn 2018 2019 ấy, là đỉnh điểm là 12-22 lần. Nhưng mà cái key point của chúng ta muốn nói ở đây là gì ạ? Là dư nợ margin hiện tại đang ở mức rất cao so với những giai đoạn trước,
và cả cái volume giao dịch cũng ở mức rất cao. Vậy thì cái mức phí thu của họ công ty chứng khoán đến từ mảng phí giao dịch và margin cũng sẽ được hưởng lợi rất là nhiều. Góc nhìn thứ ba chúng ta nhìn thấy ở đây là số lượng tài khoản của nhà đầu tư trong nước mở mới tăng rất là mạnh vào cuối năm 2020 và đầu năm 2021 này. Nếu mà tính chỉ trong 8 tháng đầu năm nay thôi thì đã có hơn 800.000 tài khoản mở mới. Mức này là mức gấp đôi so với cả cái năm vừa qua, năm 2020 là khoảng 400.000. Và chúng ta phải lưu ý là năm 2020 cũng là một cái năm khá là rực rỡ đối với thị trường chứng khoán. Vâng, như các bạn đã thấy thì thị trường tăng trưởng rất là nóng, nhất là thị trường chứng khoán trong thời gian qua. Tất cả các công ty đều được hưởng lợi từ cái sự tăng trưởng của thị trường chứng khoán này, đúng không ạ? Cụ thể thì SI đã hưởng lợi như thế nào và doanh thu và lợi nhuận của họ tăng trưởng ra sao? Thì xin mời anh Việt Anh tiếp tục ạ. Vâng, thì cho chúng ta có thể cùng xem một cái chart tiếp theo. Ở đây là thị phần môi giới, những con chứng khoán nội địa lớn nhất trên thị trường của chúng ta có SSI này, HSC này, Bản Việt này, VN Direct, MBS và VPS. Chúng ta có thể thấy là trong giai đoạn trước, SSI luôn luôn là doanh nghiệp có dẫn đầu về cái thị phần môi giới, nhưng mà cái sự cạnh tranh ở trên thị trường ngày một khắc nghiệt hơn và cái thị phần của SSI cũng ngày một giảm dần, mặc dù họ vẫn đang có một cái thị phần rất là cao. Cái mức 11% này của họ đã giảm khá là nhiều so với cái mức 18% từ năm 2008. Nếu mà tính đến bán niên năm nay thì bên VPS đã vượt SSI để chiếm thị phần cao hơn. Vậy thì với cái thị trường tăng trưởng này chúng ta sẽ cùng nhìn vào lợi nhuận. Thì cái tăng trưởng của năm 2020 so với 2019 là tăng hơn 1.000 tỷ của doanh thu, và lợi nhuận cũng tăng ở đây là tăng hơn 40%. Chúng ta cũng thấy là chỉ riêng có 6 tháng đầu năm, nếu mà so với cùng kỳ năm ngoái thì tăng 44% về doanh thu và tăng 92% về lợi nhuận, là một mức rất là lớn. Nếu chúng ta đem so sánh trên toàn ngành thì hiện tại là cái mức doanh thu và lợi nhuận của SI cũng đang ở một cái mức khá là cao so với một số doanh nghiệp lớn khác ở trong ngành như của HSC. Vâng, nếu như các bạn còn nhớ là anh Việt Anh có chia sẻ là công ty chứng khoán có 5 mảng hoạt động chính. Không biết là trong những tăng trưởng về doanh thu và lợi nhuận này thì cái mảng nào tăng trưởng mạnh nhất? Vâng, thế chúng ta sẽ cùng breakdown ra để xem cái cụ thể là trong cái 3.000 tỷ doanh thu của đầu năm nay thì chủ yếu đến từ đâu. Thì đầu tiên, cái mảng quan trọng nhất là mảng dịch vụ chứng khoán, mảng thứ hai là mảng đầu tư, mảng thứ ba là mảng IB, tức là mảng ngân hàng đầu tư, và mảng thứ tư là mảng nguồn vốn. Nếu chúng ta phân tích 2019-2020, doanh thu hoạt động tăng trưởng 20%. Trong đấy thì chúng ta thấy là mảng dịch vụ chứng khoán có một cái sự tăng trưởng khá là tốt. Tuy là cho vay ký quỹ tỷ trọng giảm từ 32% tổng doanh thu xuống còn 20%. Thế nhưng mà cái doanh thu môi giới thì tăng rất là nhiều. Cái này lát nữa tôi sẽ phân tích cụ thể hơn, bởi vì do cái biên lợi nhuận từ doanh thu môi giới trong cái năm 2020 được cải thiện khá là nhiều so với năm 2019. Nhưng sang đến nửa đầu năm nay chúng ta thấy cả mảng doanh thu môi giới lẫn dòng cho vay ký quỹ đều đóng cái vai trò lớn hơn rất nhiều. Thực tế là hai cái mảng này đã chiếm đến trên 50% doanh thu của SI rồi. Chúng ta có thể thấy được cái này là đến từ hai việc. Một là thị trường tăng trưởng mạnh thì doanh thu từ cái việc mà phí giao dịch của khách hàng nó sẽ tăng lên. Mảng thứ hai tôi muốn nói đến ở đây là mảng đầu tư. Thì chúng ta có thể thấy là mảng đầu tư ở trong mấy năm qua thì duy trì cái mức trung bình là 28-30%. Phải muốn nói rõ ở đây một chút là mảng đầu tư ấy, thì cái mảng tự doanh về cổ phiếu và cả chứng quyền khá là đều đặn, nó duy trì ở mức 7-9%, và một cái phần lớn hơn đến nhiều hơn từ cái doanh về trái phiếu và cái lãi coupon. Một phần nó liên quan đến phân phối trái phiếu doanh nghiệp. Cái mảng thứ ba của họ là mảng nguồn vốn, thu hẹp dần cái lượng tài sản hold to maturity mà đa phần là sẽ nắm giữ ở bên nguồn vốn đấy, mà tập trung hơn cái nguồn lực của họ vào trong cái mảng mà đang phát triển mạnh, đó chính là cái mảng cho vay ký quỹ. Chính vì những cái đấy chúng ta thấy tổng cấu phần chi phí tài chính của họ lại đang giảm dần, là do cái chi phí tài chính trước đây là cho những cái mảng kinh doanh nguồn vốn chẳng hạn thì cái biên lợi nhuận nó sẽ mỏng hơn, tại là tập trung cho những cái mảng như kiểu là cho vay margin ký quỹ thì biên lợi nhuận được cao hơn. Chúng ta có thể xem ở trong cái chart ở đây thì nhìn thấy rất là rõ là mảng môi giới màu vàng này trước đây nó chỉ có chiếm 1% trong năm 2019, lên 7% trong năm 2020 và lên 23% trong nửa đầu năm nay. Mảng ký quỹ cũng chiếm một cái miếng bánh khá là lớn, trong khi cái mảng nguồn vốn thì lại thu hẹp lại. Vâng, chúng ta thấy sự cải thiện đáng kể về mảng doanh thu môi giới và mảng doanh thu của cho vay ký quỹ. Như anh còn nói rằng là biên của họ đã được cải thiện đáng kể, thì không biết là nó được cải thiện như thế nào thưa anh? Thì đây, vì số tuyệt đối về cho vay ký quỹ chúng ta có thể thấy là giai đoạn trước cho vay ký quỹ chiếm khoảng tầm 5-6 ngàn tỷ, đâu đó nó chiếm khoảng tầm 60% vốn chủ sở hữu. Năm 2020 rồi khi thị trường bắt đầu tăng trưởng, nó đã tăng lên đến 9.000 tỷ và hiện tại đã là 15.000 tỷ, tức là chiếm khoảng 136% của vốn chủ sở hữu, tức là lượng cho vay ký quỹ tăng lên khá nhanh. Nhưng mà theo tôi một phần rất là lớn là do điều kiện hỗ trợ của thị trường rất là tốt. Còn cái phần mà tôi thấy là thú vị hơn chính là cái phần mà biên mảng môi giới, tức là giai đoạn trước thì biên mảng môi giới của SI rơi vào khoảng từ 20-30%, nhưng mà năm 2019 thì biên lợi nhuận đến từ mảng môi giới của họ giảm xuống mức rất là thấp,
Dĩ nhiên là tôi nghĩ nó đến từ nhiều lý do. Một trong những cái lý do lớn là thì cái chi phí của họ cho cái đội ngũ cố định, cho đội ngũ nhân viên khá là cao. Thì khi mà doanh thu môi giới nó giảm từ 1.100 tỷ xuống còn 500 tỷ thì đương nhiên là cái chi phí cố định nó cố định như thế thì cái phần biên lợi nhuận nó cũng bị ảnh hưởng khá là nhiều. Nhưng mà trong 2 năm trở lại đây thì cái doanh thu môi giới nó khá lên thì cái biên được cải thiện rất là nhiều. Và thực ra cái biên của nửa đầu năm nay ấy, cái mức 41% này nó còn vượt cả cái mức là 30% là cái mức mà biên khá là tốt. Nếu chúng ta đem so với các doanh nghiệp cùng ngành về doanh thu phí môi giới thì hiện tại SSI với cái thị phần lớn thì vẫn đang là đi đầu so với những công ty khác như HSC, Bản Việt và VND. Số liệu của nửa năm đã vượt cái số liệu của cả năm trước và tương đương với cái đoạn đỉnh của chu kỳ năm 2018 rồi này. Về biên lợi nhuận mà nói chứ chúng ta vừa nói là SSI đã cải thiện biên lợi nhuận khá tốt từ 5% lên 22% và lên 41%, nhưng chúng ta đem so cùng với toàn ngành cái mức của họ đang là mức tốt, thế nhưng mà vẫn chưa phải là cái mức tốt nhất mà chỉ là ở trong top 3, dĩ nhiên là rất là tiệm cận với 48% của HSC và 51% của VND. Cuối cùng là về cái tỷ lệ cho vay margin trên vốn chủ sở hữu, như tôi đã nói là trong giai đoạn 2020 và 2021 là cái sự hỗ trợ của thị trường rất là lớn, khiến cho không chỉ SSI mà những doanh nghiệp khác VND, HSC cũng tăng cái lượng mà margin trên vốn chủ sở hữu lên mức rất là cao. Hiện tại thì cái hệ số của họ là khoảng 136%, tức là vẫn còn có room tiếp để cho SSI có cơ hội tăng trưởng thêm. Vâng, như phần đầu anh có chia sẻ là mảng chứng khoán là mảng mà mang tính chu kỳ và phụ thuộc rất nhiều vào cái sự biến động của thị trường. Thì không biết là trong thời gian tới thì các công ty chứng khoán cũng như là thị trường chứng khoán thì sẽ có triển vọng như thế nào thưa anh? Về cổ phiếu SSI nói riêng thì tôi thấy là điều thứ nhất ta sẽ cần gắn liền với cái sự phát triển của thị trường, vì cái sự phát triển của một doanh nghiệp chứng khoán nó sẽ gắn khá là liền với cái sự phát triển của thị trường. Nhưng cái thứ hai chúng ta cũng muốn nhắc đến ở đây đó là những cái nội tại riêng của doanh nghiệp, thị phần của họ cũng khá là lớn và uy tín của họ khá là cao, đồng thời là cái đội ngũ của họ đặc biệt là về những cái mảng như dịch vụ và đặc biệt là phân tích thì rất là mạnh. Tuy nhiên thì tôi cũng đã nói ở cái phần trước là chúng ta thấy là thị phần của họ đang chịu cái sự cạnh tranh rất là lớn, và trong những năm vừa qua thì thị phần của họ cứ giảm dần. Trong cái nửa đầu năm nay họ đã mất cái vị trí dẫn đầu vào VPS. Để duy trì vị thế trên thị trường, SSI cần đẩy mạnh hơn vào cái chất lượng sản phẩm và dịch vụ. Vâng, chắc là các bạn khá bất ngờ là thị trường chứng khoán tuy là nhỏ nhưng mà cũng sự cạnh tranh của nó cũng rất là khốc liệt đúng không ạ? Miếng bánh thì nhỏ nhưng mà trên thị trường thì ngày càng có nhiều doanh nghiệp chứng khoán, không chỉ có doanh nghiệp trong nước mà cả doanh nghiệp nước ngoài nữa. Còn riêng đối với SSI, cổ phiếu đại diện của công ty chứng khoán duy nhất ở trong rổ chỉ số VN30 thì thị giá của SSI cũng đã tăng trưởng khá là mạnh trong thời gian qua nhờ hưởng lợi của cái sự tăng trưởng của thị trường chứng khoán. Thì các bạn hãy tiếp tục theo dõi xem là trong thời gian tới thì các công ty chứng khoán có công ty nào lọt tiếp vào rổ chỉ số VN30 không nhé. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào các bạn, xin chào anh Việt Anh. Xin chào và hẹn gặp lại.